Lyon 3 Jean Moulin. Mesdames et messieurs, bienvenue à la faculté de lettres françaises. Les représentants, la délégation de l'Université Lyon 3 Jean Moulin. Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh đã ký kết biên bản hợp tác với trường Đại học Lyon 3 Jean Moulin và hai trường sẽ phối hợp triển khai các nội dung tập trung vào hai lĩnh vực chính, đó chính là trao đổi giảng viên, sinh viên cũng như hợp tác giảng dạy và nghiên cứu khoa học. Mesdames et messieurs, hier le 21 octobre 2024, l'Université des sciences sociales et humaines, l'Université nationale du Vietnam Ho Chi Minh Ville a signé un mémorandum d'entente avec l'Université Lyon 3 Jean Moulin et dans lequel les deux universités sont d'accord de continuer et réaliser les activités dans deux domaines principaux, c'est mobilité étudiants et enseignants et les activités d'enseignement et recherche scientifique. Các khoa liên quan như khoa ngữ văn pháp và khoa địa lý sẽ đóng vai trò chủ chốt trong việc thực hiện các chương trình hợp tác này. Les partenaires concernant principaux ici, c'est la faculté de lettres françaises et la faculté de géographie. Đồng thời, việc ký kết biên bản hợp tác giữa hai trường hướng đến việc triển khai các dự án trao đổi ngắn hạn và dài hạn, giúp sinh viên và giảng viên hai bên không chỉ được trải nghiệm môi trường học thuật quốc tế mà còn tham gia vào các nghiên cứu liên ngành. Et en même temps, la signature de mémorandum d'entente entre les deux universités favorise des activités d'échange à court terme et à long terme, et ce qui vont aider les étudiants de toutes les deux universités à avoir la chance, l'opportunité de profiter de l'environnement académique de deux universités. Bên cạnh đó, hai trường cũng cùng phát triển các hoạt động giao lưu văn hóa và học thuật nhằm thúc đẩy sự hiểu biết lẫn nhau, tạo nền tảng cho các dự án hợp tác bền vững trong tương lai. Académique pour coopération dans l'avenir. Và đến tham dự buổi khoa Jean Moulin, nous sommes très honorés d'accueillir về phía trường Đại học Lyon 3 Jean Moulin, thầy Manuel Jobert, phó hiệu trưởng phụ trách khu vực châu Âu, quan hệ quốc tế và cộng đồng pháp ngữ, giám đốc Viện Pháp ngữ Quốc tế. De relations internationales de la francophonie, directeur de l'Institut international pour la francophonie. Bonjour monsieur. Cô Sylvain Edouard, giáo sư lịch sử hiện đại trưởng khoa nhân văn văn học và xã hội. Madame Sylvain Edouard, professeure en histoire moderne, doyenne de la faculté des humanités, lettres et sociétés. Bonjour madame. Cô Angèle Stander, giảng viên khoa nhân văn văn học và xã hội, lĩnh vực giảng dạy. Madame Angèle Stander, enseignante en sciences de l'information et de la communication, faculté des humanités, lettres et sociétés. Cô Anita Sali, điều phối viên ban dự án châu Âu và quốc tế. Madame Anita Sali, coordinatrice du comité projet européen et internationaux, comité Institut international pour la francophonie. Về phía ban chủ nhiệm cũng như các thầy cô trong khoa ngữ văn pháp, chúng em xin trân trọng tiếp đón. De la part de la faculté de lettres françaises, nous sommes très honorés d'accueillir tiến sĩ Lê Hồng Phước, trưởng khoa, chủ nhiệm bộ môn ngôn ngữ kỹ thuật. Thầy Nguyễn Văn Lợi, chuyên viên phụ trách giáo dục sau đại học. Monsieur Nguyễn Văn Lợi, enseignant và không thể thiếu sự hiện diện của tất cả các bạn sinh viên của khoa ngữ văn pháp đang có Viên trước có sinh viên khoa địa lý ở đây không ạ? Thì có các voilà. Chers les étudiants, mesdames et messieurs, il y a plus de 7 mois, une délégation de cette université était à Lyon pour travailler avec vous. Et aujourd'hui, hier, présentement, cette université est l'université Lyon 3 Jean Moulin signé officiellement un accord de coopération. C'est le résultat concret de nos efforts communs depuis
messieurs, vous savez, je suis très heureux. Et Lyon me manque toujours, et surtout le vieux Lyon, surtout la cathédrale Fauvière. J'ai visité aussi le musée des deux frères Lumière. Ça m'intéresse. Et aujourd'hui, ici, dans le campus, le deuxième campus de l'université, les enseignants et les étudiants de la faculté française sont très heureux de nous accueillir. Aujourd'hui, en tant que directeur de la faculté, j'ai décidé de mobiliser tous les étudiants de la faculté pour vous accueillir ici. Voilà. Tous les habitants, première année, deuxième année, troisième année et quatrième année. Tous les étudiants sont ici. Vous accueillir pour vous écouter. Et les étudiants, vous allez écouter la présentation de l'université Jean Moulin, Lyon 3. Et vous allez connaître aussi une présentation de l'Institut international de la francophonie. Et après avoir écouté les présentations, c'est à vous de poser des questions. Les grands francophones s'installent à côté des petits francophones pour faire des traductions qui soient nécessaires pour cas de nécessité, n'est-ce pas? Et pour poser des questions, vous pourriez faire en français ou en vietnamien. Quand vous posez des questions en vietnamien, il y aura une traduction. Vous comprenez? Il n'a pas encore compris. Levez la main. Je pense que je parle au nom de tous mes collègues qui sont avec moi, venant de Lyon, et de France, où on est arrivé la semaine dernière. Et nous sommes très heureux, ça nous fait chaud au cœur de vous voir tous réunis pour partager ensemble un moment autour du français, de la langue française, de la francophonie. Je suis très impressionné par ce que nous avons fait hier avec Madame la Présidente de l'Université de Chine. Et je suis très impressionné par le nombre d'étudiants présents aujourd'hui pour venir nous écouter. Donc, merci beaucoup à tous pour votre présence. Và rất là ấn tượng vì có hoạt động của các em ở đây. Và hôm qua thì chúng tôi có gặp cô hiệu trưởng của trường và rất là ấn tượng với những hoạt động của trường và rất vui được gặp các em hôm nay. Revenu à Ho Chi Minh, Monsieur le directeur nous a expliqué que l'année dernière, il y avait une délégation de votre université qui était venue à Lyon, mais il a oublié de dire que nous étions déjà venus l'année précédente, et donc c'est notre troisième rencontre avec votre université. Et comme votre directeur l'a indiqué, nous avons signé des conventions, nous avons signé des accords, et en fait nous avons plein de projets avec vous tous, pour vous les étudiants, pour que des étudiants vietnamiens aillent en France, pour que des étudiants français viennent à Ho Chi Minh, et pour que des enseignants puissent venir en France et des enseignants français puissent venir ici. Các em đã đến Lyon gặp chúng tôi và ba giữa hai trường với nhau, và chúng tôi thì đã như là những hoạt động trao đổi giáo viên, hoạt động trao đổi sinh viên, các sinh viên của trường đạo cũng như là các em cũng có những cái cơ hội có thể đến trường chúng tôi để theo học và theo những cái hoạt động trao đổi khác. Université Jean Moulin 3. Avant, je voudrais quand même vous dire un petit mot. Sau đây thì chúng tôi sẽ có một cái đoạn phim ngắn để giới thiệu về trường của chúng tôi. Trước khi chiếu cái đoạn phim này thì tôi có một vài lời muốn nói trước đây. Alors, Lyon, déjà, est une très belle ville. C'est très joli. D'accord? Lyon là một thành phố rất đẹp. Il y a des gens qui disent que c'est la deuxième ville de France. D'autres disent que c'est la troisième ville de France. Có những người thì nói là Lyon là thành phố lớn
donc, généralement, les étudiants internationaux qui viennent à Lyon en repartent en étant amoureux de la ville. Dù là đứng thứ hai, thứ ba thì Lyon là một thành phố rất đẹp và các sinh viên khi đã đến Pháp rồi và khi trở về đất nước của họ thì đều mang trong mình cái tình yêu đối với thành phố Lyon. Et un petit mot sur notre université. Donc notre université, l'université Jean Moulin, elle compte environ 28 000 étudiants, ce qui pour l'université française est assez important. Và riêng đối với trường đại học Jean Moulin Lyon 3 thì trường của chúng tôi có 29.000 sinh viên, là một trong những trường lớn của Pháp. Et nous avons 5 facultés. Chúng tôi có 5 khoa. Nous avons une faculté de droit, Khoa luật, une business school, trường dạy về kinh doanh, une faculté des langues, khoa ngôn ngữ, une faculté de philosophie khoa triết học et une faculté des humanités, lettres et sociétés. khoa học xã hội nhân văn. Et je suis très heureux pour cette mission en particulier, pour la première fois, d'être accompagné par Madame la doyenne Édouard, qui est doyenne de cette faculté de humanité, lettres et sociétés. Tôi rất là vui với cái chương trình công tác lần này, bởi vì đây là lần đầu tiên tôi đi công tác với cả trưởng khoa của khoa học xã hội nhân văn. Alors, notre université, elle est connue pour plusieurs choses, mais notamment pour son rayonnement international. C'est-à-dire que nous avons à peu près 700-800 accords avec des universités à travers le monde. Trường của tôi thì được biết đến nhiều trên thế giới và trường tôi đã ký những cái hiệp định hợp tác với khoảng 700-800 đối tác khác nhau trên khắp thế giới. Ça veut dire que l'on reçoit beaucoup d'étudiants qui parlent toutes les langues et on envoie nos étudiants dans différents pays à travers le monde. Điều này có nghĩa là chúng tôi tiếp nhận sinh viên đến từ rất nhiều nước khác nhau trên thế giới và chúng tôi cũng gửi sinh viên đi đến rất là nhiều nước khác nhau trên thế giới. Et alors le Vietnam, c'est un pays un peu particulier pour Lyon 3 parce que nous avons la chance d'avoir plusieurs partenaires. Việt Nam thì là một cái đất nước rất đặc biệt đối với chúng tôi, bởi vì ở Việt Nam thì chúng tôi có rất nhiều các đối tác khác nhau. À Hanoï, bien sûr, avec des diplômes de droit et de business. Ở Hà Nội chẳng hạn, chúng tôi có mở những cái bằng về luật hoặc là quản trị kinh doanh. Mais aussi avec l'Université des langues étrangères d'Hanoï et l'IFI, l'Institut francophone international. Ngoài ra chúng tôi cũng có hợp tác với cả Viện Quốc tế Pháp ngữ và trường Đại học Ngoại ngữ thuộc Đại học Quốc gia Hà Nội. Et à Ho Chi Minh, nous avons aussi un diplôme avec la faculté de droit et la business school. Và trong Thành phố Hồ Chí Minh thì chúng tôi cũng có hợp tác về những cái khóa đào tạo bằng về luật với cả quản trị kinh doanh. Et depuis hier, nous avons donc un partenariat privilégié avec votre université et nous avons commencé à discuter pour de la géographie, de l'information communication, des lettres et de l'histoire. Và từ hôm qua sau khi ký kết hiệp định hợp tác với cả trường các bạn thì chúng tôi đã bắt đầu một cái mối quan hệ hợp tác rất đặc biệt với trường các bạn, và chúng tôi bắt đầu bàn thảo về những cái hợp tác chuyên sâu hơn với các cái khoa khác nhau như là khoa địa lý, rồi các ngành như là truyền thông và nhân văn. Et donc, ce qui est intéressant pour vous dans les accords qu'on a signés hier avec Madame la Présidente et votre directeur, etc., c'est que tout cela va vous donner la possibilité, si vous le souhaitez, de venir passer un semestre, une année en France, à Lyon. Điều liên quan trực tiếp tới các em đấy là tất cả những thứ đó thì có thể tạo cơ hội cho các em, nếu các em mong muốn là có thể sang Pháp, sang trường của chúng tôi trao đổi một kỳ học hoặc là một năm học. Et donc ça, c'est une bonne nouvelle. Đây là một tin rất đáng mừng. Des savoir-faire et des valeurs.
Référence nationale et internationale en droit, en management et en humanité, elle est implantée au cœur de la métropole de Lyon, sur les berges du Rhône et à la manufacture des tabacs, ainsi qu'à Bourg-en-Bresse, sur des campus offrant un cadre de vie et d'études exceptionnel. Avec ses 28 000 étudiants et ses 600 enseignants-chercheurs, ses 2000 intervenants professionnels, à l'Université Jean Moulin, nous portons une ambition, celle d'un service public qui forme des citoyens actifs, ouverts de demain. Nous avons un idéal, celui de contribuer sur notre territoire. Nous développons un modèle unique de partenariat avec les entreprises, avec les décideurs publics, avec les acteurs culturels et sociaux. Depuis 5 ans, étudiants et enseignants. Chaque jour, l'Université Jean Moulin imagine le monde de demain et construit la société qui vient. Avec vous, pour vous. Oui. Qui trouve que c'est joli? Levez la main ceux qui trouvent que c'est joli. Levez la main. 2 personnes, c'est tout. 3 personnes. Très bien. Donc, je suis un peu déçu. 5. Je suis un peu déçu. Très bien. Donc, comme Monsieur le Directeur nous l'a demandé, nous allons tout de suite enchaîner par une présentation de l'Institut international pour la francophonie. Donc, on va vous montrer ce qui se passe dans cet institut, et après, ça sera. Sau đây thì chúng tôi sẽ giới thiệu về một chút về Viện Quốc tế Pháp ngữ, là một viện nằm trong trường đại học Vienna. Các có nhìn thấy Donc, l'Institut international pour la francophonie fait partie de la direction des relations internationales de notre université et s'occupe, comme son nom l'indique, précisément de francophonie, d'études autour des pays où le français est parlé. Viện Quốc tế Pháp ngữ thì là một bộ phận của khoa, không phải khoa đâu, là direction về hợp tác quốc tế của trường, chuyên phụ trách về các cái hoạt động pháp ngữ. Et donc, qu'est-ce qui se passe au sein de l'Institut international pour la francophonie? Il se passe essentiellement 3 choses. Donc, formation initiale sur des thèmes et des institutions autour de la francophonie, c'est-à-dire des diplômes que les gens viennent suivre chez nous pour obtenir et qui font de la recherche, c'est-à-dire qui écrivent des livres, des articles sur les pays francophones ou sur le français. Nhiệm vụ thứ hai là nghiên cứu, thì chúng tôi phụ trách về mặt nghiên cứu, chẳng hạn như là viết sách hoặc là tổ chức cái hội thảo xoay quanh cái chủ đề pháp ngữ. Et le troisième volet, c'est un volet assez nouveau qui est fondé sur le numérique avec la création d'un dictionnaire des francophones que je vais vous présenter dans un instant. Và cái thứ ba là liên quan đến các cái dự án hợp tác xoay quanh cái vấn đề pháp ngữ, chẳng hạn chúng tôi có một cái dự án rất là mới liên quan đến cái việc tạo ra một cái cuốn từ điển về pháp ngữ. La première chose, c'est le dictionnaire des francophones. Vous voyez en haut à gauche, en violet. Donc le dictionnaire des francophones, on va vous montrer une petite vidéo tout à l'heure. C'est un dictionnaire qui est informatique, qui est en ligne, d'accord, qui est gratuit et qui regroupe tous les mots du français, mais pas simplement du français parlé en France, du français parlé au Canada, dans les pays africains francophones, dans des régions où le français a été parlé ou est encore parlé, et où parfois le sens, on utilise parfois le même mot, mais le sens est un petit peu différent. Et du coup, c'est intéressant que tout le monde ait accès à cette information. Moi, par exemple, il y a énormément de mots qui sont dans ce dictionnaire que je ne comprends pas. Parce que c'est du français de France que je parle. Mais par exemple, en camerounais, on va voir un exemple tout à l'heure, il y a des expressions, si je les entends pour la première fois, je ne vais pas les comprendre. D'accord ? Et alors, ce qui est intéressant dans ce dictionnaire, c'est que monsieur le directeur, vous, si vous entendez un mot français utilisé d'une certaine manière, vous avez le droit
d'aller sur Internet, d'entrer ce mot et de dire pour moi ce mot il veut dire telle et telle chose. Et si c'est accepté par les gens qui s'occupent du dictionnaire, qui sont dans notre équipe, votre contribution, c'est-à-dire votre définition, sera intégrée au dictionnaire. Donc c'est un projet qui dure depuis 7 ans et il a été lancé il y a 3 semaines, véritablement, lors du sommet de la francophonie qui s'est tenu en France. Donc ça c'est le premier projet. Em có hiểu hết không? Có cần phải dịch cái này không? Dịch nhá. Đây là cái dự án mà tôi giới thiệu với các em. Đây là một cái cuốn từ điển, là từ điển của người nói tiếng Pháp. Đây là một cuốn từ điển điện tử. Các em có thể lên mạng đánh dictionnaire để francophone là đem ra được cái từ điển này. Thì từ điển này mục đích là gì? Tức là sẽ thể hiện cái sự đa dạng của tiếng Pháp trên thế giới. Chẳng hạn một từ khi sử dụng ở Pháp thì có ý nghĩa như thế này, nhưng mà chính cùng một cái từ đấy ở châu Phi chẳng hạn hoặc ở Canada thì lại có ý nghĩa khác. Và cuốn từ điển này thì những cái người dùng tiếng Pháp trên thế giới có thể tham gia để làm để đóng góp các cái từ. Chẳng hạn như có một từ được sử dụng ở Việt Nam mà em hay dùng ấy, mà ở Pháp ý nghĩa của nó không như vậy, thì em có thể vào cái trang web của cái từ điển này để các em đóng góp, em ghi là từ này ở Việt Nam thì có nghĩa là gì, thì chúng tôi có một cái đội ngũ sẽ kiểm tra lại, nếu mà chuẩn thì chúng tôi sẽ công bố trên cái từ điển này. Thì như thế là mục đích là để thể hiện sự đa dạng trong việc sử dụng tiếng Pháp trên thế giới. Chẳng hạn như tôi ở Pháp có những từ mà khi mà tôi vào từ điển nhiều khi tôi cũng không biết hết ý nghĩa, bởi vì ở châu Phi họ sử dụng khác với một ý nghĩa khác. Đấy, mục đích chính là như vậy, và cái từ điển này thì được cái dự án này. Le, c'est des diplômes d'université, donc c'est des diplômes qui sont préparés au sein de l'Institut international pour la francophonie, et l'un de ces diplômes est porté par Madame Dang. Donc, elle va nous expliquer, c'est sur sur francophonie et diplomatie. Và các em nhìn trên hình ấy, cái màu xanh dương ấy là các cái bằng ngắn hạn gọi là diplôme d'université của viện chúng tôi, và một trong những cái bằng ngắn hạn này thì cô là người phụ trách. Có một trong những cái bằng đấy liên quan đến pháp ngữ và ngoại giao, thì một cái bằng nó diễn ra trong khoảng vài tuần. Và nếu mà chẳng hạn các em có học về ngôn ngữ Pháp mà các em muốn có một cái bằng nó cũng gọi là complément đấy, phụ thêm cho những cái bằng về ngôn ngữ chính của các em, thì đây là một trong những cái bằng rất là thú vị và có thể hỗ trợ cho các em trong việc tìm việc, rồi những cái định hướng thêm cho nghề nghiệp của mình. En rouge, vous avez un petit carré sur la revue de francophonie qui est publiée par notre institut, qui s'appelle Revue internationale sans S, il y a une faute, sans S, Revue internationale des francophonies. Et donc ça, c'est une revue, c'est plus pour les professeurs qui veulent écrire des choses autour de ces sujets. Mais vous pouvez la faire. Ce titre s'est inspiré des variations musicales avec des mouvements afin d'aborder les changements au pluriel. Changements dans le contexte international, régional, national, local. C'est le fruit d'un travail collectif. Les contributeurs de ce domaine sont des enseignants-chercheurs qui ont enseigné et publié sur l'objet francophonie. La plupart d'entre eux enseignent dans les 4 parcours francophonie du Master Relations internationales de l'Université Jean-Moulin Lyon. La francophonie est un concept ambigu au sens multiple. Elle est chargée tant par ses turiféraires que par ses contempteurs. Certains la dénoncent et d'autres l'idéalisent. Elle nourrit des débats sur son existence même,
ce qui se traduit par une pluralité de regards sur l'objet de la francophonie, riche en problématiques. Nous avons réussi à terminer ce manuel avant le 19e sommet de la francophonie en France. Ce manuel va être présenté lors de l'Assemblée générale du réseau international des chers symboles de la francophonie à Lyon au mois d'octobre. Bonne lecture. Tout à l'heure, et on a des petits clips vidéo justement pour vous montrer des exemples de ce qui varie parfois entre une variété du français et une autre. On va voir, j'espère, 2 ou 3 exemples de ce petit diction. 37, vous savez compter en français. 1, 2, 3, 4, 5, 20, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Quand on a 37, c'est qu'on n'a pas de fièvre. On n'est pas malade. D'accord? Et donc, quand quelque chose ne vous excite pas particulièrement, ça ne vous fait pas monter votre température. Donc, ça vous laisse à 37. Donc, en fait, au lieu de dire « je m'en fiche », ça m'est égal, je m'en fiche, au Cameroun, en français camerounais, on dit « ça me laisse à 37 ». Vous répétez avec moi ? Ça me laisse à 37. Ok, on refait. Ça me laisse à 37. Ça me laisse à 37. Mais si ça vous laisse à 37, il faut être un peu plus cool. Donc il faut dire ça me laisse à 37. Allez-y. Ça me laisse à 37. Monsieur le directeur. Ça me laisse à 37. Très bien. Ça me laisse à 37, c'est bien. Ça me laisse à 37. Très bien. Excellent. Très bien. Excellent. Ça me laisse à 37. Vous vous en souviendrez? Oui. Ok, on passe au clip suivant. Présenter la langue française au Japon. Donc le pays où on ne parle pas français dans la vie quotidienne, mais il y a plusieurs mots ou des expressions françaises qu'on utilise en japonais, surtout c'est dans les domaines de la pâtisserie, de la gastronomie et de la mode. On peut utiliser les mots croissant ou millefeuille. En japonais aussi, on le prononce croissant, le millefeuille. Mais ce qui est intéressant, c'est que la prononciation de japonais et celle de français sont bien différentes. Parfois, on change la signification d'un mot français qu'on utilise en japonais. Par exemple, on peut dire un rendez-vous en japonais aussi. On dit rendez-vous, mais quand on dit rendez-vous en japonais, c'est plutôt un date. C'est donc un rendez-vous avec nos partenaires, nos amis. Et dans la diplomatie, dans les expressions au bureau, on peut utiliser les tête-à-tête. Je ne savais pas que c'était une expression française, je viens de l'apprendre. Les tête-à-tête, c'est une rencontre, une réunion avec des gens qui sont responsables d'une organisation, par exemple. Quand j'ai entendu j'ai un rendez-vous cet après-midi en France, j'imagine que il va avoir une date avec quelqu'un, mais ça peut être un rendez-vous au cabinet médical ou après un rendez-vous avec un collègue. Les contextes sont bien différents et c'est intéressant. J'aime bien les expressions assez tranquilles, c'est pas grave, comme ça. Mais en japonais, c'est un peu difficile de le traduire. Donc quand je parle avec mes amis japonais qui parlent français, j'utilise directement cette expression française pour transférer ces idées de manière précise. Je mélange le japonais et le français. Tous les mois, on met une petite vidéo avec des gens qui parlent français, mais qui viennent soit d'un pays partiellement ou anciennement francophone, soit d'un pays qui n'est pas francophone, par exemple comme le Japon, mais où il y a des locuteurs du français qui parlent et qui se rendent compte parfois, en apprenant le français, qu'ils utilisent des mots français sans le savoir.
Bây giờ thì mỗi tháng là chúng tôi có làm một cái video như thế đối với một người có thể đến từ một nước hoàn toàn sử dụng tiếng Pháp hoặc đến từ một nước không sử dụng tiếng Pháp hàng ngày nhưng mà họ là những người học tiếng Pháp. Thì mỗi tháng chúng tôi làm cái video. Le directeur va venir nous voir à Lyon, il veut revenir. Donc quand il va revenir nous voir à Lyon, on va le filmer et il sera un mot du mois. D'accord? Donc vous pouvez aller voir sur le site et chaque mois découvrir des nouvelles expressions. Anh Thủ quay video này tiếng Pháp để khám phá những cái cách sử dụng từ tiếng Pháp, mỗi video này một cách sử dụng mới. Et si vous venez, vous allez aller voir Madame Dalle et lui dire je veux être un mot du mois et on va vous filmer et on vous montrera aux autres étudiants. Và các em khi mà đến Lyon tham gia các khóa trao đổi chẳng hạn thì có thể đến gặp cô chẳng hạn và nói với cô là em muốn giới thiệu một từ hoặc là nhiều từ sử dụng nhiều từ tiếng Pháp mới. Qu'on fait à l'ECF, il y a d'autres choses mais qui concernent plus des alliances universitaires, etc. Donc le réseau des Chefs Senghor. Bon, c'est moins passionnant pour vous. Mais vraiment, ces activités-là, je vous invite à consulter régulièrement le site de notre institut pour découvrir ce qui se passe. Et il y a une page Facebook, il y a une page TikTok, il y a une page LinkedIn pour suivre ces actualités. Đấy là những cái hoạt động chính của Viện Quốc tế Pháp ngữ ở Lyon 3. Ngoài những cái mà chúng tôi vừa giới thiệu ấy, thì có những cái dự án khác như là dự án hợp tác giữa các trường đại học trong cái khu vực Địa Trung Hải hoặc những dự án khác, nhưng mà có thể các dự án này thì nó ít thú vị đối với các em. Thế thì mời các em có thể nếu muốn tìm hiểu thêm về viện có thể vào web của viện để tham khảo thêm thông tin. Ngoài ra thì viện chúng tôi cũng có một cái trang Facebook rồi một cái trang LinkedIn, TikTok, cho nên là mời các em vào khám phá thêm những cái thông tin cụ thể liên quan đến viện. Vous intéressez au moins le dictionnaire et je vais passer la parole à ma collègue. Merci. Sau đây thì chúng tôi sách mới mà các em vừa xem đấy là liên quan. Các em mở cuối phòng có nghe rõ không? Thì cô có chia sẻ một chút với các em về cái cuốn sách mà các em xem video giới thiệu đấy. Video thì rất là ngắn, giới thiệu chung chung thôi. Nhưng mà cái cuốn sách này mới được công bố. Đây là một cuốn sách nói về Pháp ngữ với chủ đề là Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ. Có thể các em đã nghe nói đến đúng không? Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ thì đây là một trong những acteur de relations internationales, tức là một tổ chức quốc tế mà có một cái vị trí tương đương với các tổ chức quốc tế khác trên thế giới. Và sau cái hội nghị thượng đỉnh Pháp ngữ vừa rồi thì số lượng thành viên là trên 90 nước và chính phủ thành viên. Đấy thì cái cuốn sách này là xoay quanh cái đề tài là đâu là vị trí và vai trò của Pháp ngữ trong quan hệ quốc tế, tức là liên quan hoàn toàn đến quan hệ quốc tế. Và cái cuốn sách này đề cập đến vị trí vai trò của cái tổ chức này trong cái bối cảnh hiện tại. Và các em thấy là bối cảnh hiện tại thì có rất nhiều cái thay đổi trong quan hệ quốc tế. Chẳng hạn là mình thấy ở đâu đó rất nhiều khủng hoảng diễn ra, rồi các em thấy chiến tranh, rồi những cái vấn đề mới nổi cộng trong quan hệ quốc tế. Thì liệu cái tổ chức này có thích ứng với những cái biến chuyển trong quan hệ quốc tế hiện tại hay không? Đấy, và đâu là những cái thích ứng mới của tổ chức này. Thì đấy là mục đích chính của cuốn sách này. Và cuốn sách này, cái ý tưởng làm cuốn sách này thì đã có từ khoảng cách đây 5 năm, tức là từ những cái giai đoạn trước Covid cơ. Thế xong sau đấy thì Covid là các em thấy chưa bao giờ mình có một cái cuộc khủng hoảng về mặt y tế lớn như thế. Đấy thì cứ dần dần cái ý tưởng được cụ thể hóa. 4 cái khóa để đào tạo về thạc sĩ. Thế cho
đã dạy một cái nội dung như thế rồi thì rất dễ khi mà tập hợp lại với nhau và làm một cái nghiên cứu xoay quanh cái chủ đề này. Và cuốn sách này là một bức tranh tổng thể về pháp ngữ và các vấn đề quốc tế, quan hệ quốc tế đương đại. Thì cô vừa rồi có mang một cuốn tặng cho trường, không thể mang nhiều được hơn. Thế nhưng mà các em có thể sau này nếu mà mình gặp lại nhau thì có thể chuyển thêm những cái cuốn khác cho thầy của các em và trường các em thì có thể mua trực tiếp trên mạng nữa. Thì nếu các em mong muốn tiếp tục nghiên cứu hoặc là tiếp tục học cao hơn về pháp ngữ trong quan hệ quốc tế thì có thể liên hệ với cô hoặc là các thầy cô giáo khác trong đội ngũ giảng viên của viện của cô, và có thể tìm hiểu đọc dần về cái đề tài này bằng cái cuốn sách mới này, thông qua cuốn sách mới này. Nếu các em có những cái câu hỏi gì thì em có thể hỏi trực tiếp cô. Lực lượng ngày hôm qua đó thì Madame la Présidente a passé ce livre à la Faculté de Lettres Françaises. Sách là hiện tại khoa đang giữ, và trong cái chương trình master của khoa đó nó có một cái môn nó gọi là l'histoire de la francophonie et du français. Nên là nhận đó thì cái sách này rất là quan trọng trong cái môn đó. Cũng quá biết gì về các bạn. La présidente, elle a offert l'exemplaire du livre à la faculté cette année. Voilà, ça s'arrête. Ce livre sera très important. Puis on analyse de la place du rôle de la francophonie dans les relations internationales jusqu'aujourd'hui. Parole à Madame la doyenne et ma collègue Yvonne. Alors, elle ne s'attendait pas à devoir vous parler formellement ce matin, donc applaudissez-la encore une fois pour lui donner du courage. Bien, bonjour, c'est très difficile de parler après mon collègue Manuel Jobert, un comédien qui s'ignore, franchement, un talent oratoire que je n'ai pas. Je suis comme lui très impressionnée de vous voir, c'est un vrai plaisir. Et ce que je voudrais vous dire sur la faculté qui, peut-être si ça vous intéresse, pourra vous accueillir, c'est que c'est une faculté qui héberge beaucoup de disciplines. Pas seulement les lettres françaises, ce qu'on appelle les lettres modernes, où il est question de littérature comparée, de grammaire, de stylistique, mais on fait aussi de l'histoire, on fait aussi de la géographie, on fait aussi de l'aménagement, on fait aussi de l'information et de la communication, de la licence au doctorat. Tôi thì rất là ấn tượng với cái buổi gặp gỡ với các em ngày hôm nay, và liên quan đến khoa của tôi thì một vài dòng ngắn gọn giới thiệu cho các em để với mong muốn là có thể tiếp nhận các em một ngày nào đấy đến học ở khoa của tôi. Khoa của tôi thì là một cái khoa rất là lớn và quy tụ rất là nhiều ngành khác nhau, không chỉ là những ngành về văn học mà còn có những ngành về truyền thông, rồi những ngành về quy hoạch đô thị, rồi lịch sử, rất là nhiều ngành khác nhau. Comme vous l'a dit Manuel Jobert, l'université est très ouverte à l'international, la faculté aussi est ouverte à l'international. Nous accueillons des étudiants étrangers en information et communication, des étudiants vietnamiens ont déjà été accueillis en licence, en troisième année de licence, sachant que notre licence à nous est en 3 ans, pas en 4 ans, et que nous pouvons accueillir des étudiants des étudiants très francophones en troisième année, mais surtout en master, dans le cadre des masters qui sont orientés vers la recherche. Vous pouvez, et c'est ce qu'on espère évidemment avec le nouveau partenariat, c'est de vous accueillir en master pour vous aider à vous améliorer en français, pouvoir étudier sur le terrain la littérature française.
như là ông phó giám đốc trường Lyon 3 đã nói thì trường của chúng tôi là rất là mở cửa với tiếp nhận sinh viên quốc tế, và khoa của chúng tôi thì cũng vậy. Khoa của chúng tôi thì có rất là nhiều sinh viên quốc tế đến học, trong đó thì đã có những sinh viên Việt Nam. Trong thời gian tới thì chúng tôi rất là mong có thể tiếp nhận các sinh viên sang học thạc sĩ nữa, chẳng hạn là thạc sĩ rồi tham gia theo học trực tiếp trên cái nước khác thì sẽ rất là, cho nên là sẽ rất thú vị cho các em. Le partenariat que nous avons signé hier est très important pour la faculté des humanités, lettres et sociétés parce qu'il va pouvoir faciliter la mobilité des étudiants pour venir chez nous, donc à Lyon, dans les cours de littérature française, mais aussi en géographie. Mais c'est aussi très important pour pouvoir faciliter la mobilité des enseignants de la faculté pour venir faire des cours en français. Voilà, chez vous. Cái hiệp định hợp tác mà vừa được ký kết hôm qua với cả trường các em đấy là rất là quan trọng, bởi vì nó tạo nền móng cho những cái trao đổi giữa sinh viên với cả giáo viên giữa hai trường chẳng hạn, sẽ tạo điều kiện cho các em có thể đến học ở khoa của tôi chẳng hạn về nghiên cứu về văn học Pháp, hoặc là có thể tạo điều kiện cho các giáo viên, giảng viên của trường Đại học Lyon 3 có thể đến giảng dạy trực tiếp ở trường các em. Vous êtes les bienvenus. Chào mừng các em đến với trường Lyon 3. Communication, et qui est vice-doyenne par ailleurs, et qui est maîtresse de conférence. Cô Angèle là phó khoa về khoa học xã hội nhân văn và cô là giảng viên về truyền thông. Merci beaucoup. Je ne vais pas répéter ce que Madame la doyenne vient de vous dire, sauf que nous serions ravis, et nous serons ravis de vous accueillir. Et moi j'ai un peu envie de vous entendre, c'est-à-dire que vous êtes dans un cycle d'apprentissage du français, et notamment de la littérature française. Donc j'aimerais bien qu'on échange sur cette belle littérature française et savoir ce que vous étudiez comme texte en littérature française. Alors, quels sont vos auteurs préférés? Est-ce que vous en avez? Est-ce que c'est plutôt du roman, de la poésie, du théâtre? Donc moi j'aimerais bien vous entendre. Donc qui voudrait partager avec nous cet amour de la littérature française? Cô thì không có nhắc lại những gì cô trưởng khoa vừa nói, mà cái mà cô rất là mong muốn đấy là có thể trao đổi với các em thì học về văn học Pháp, thì cô rất muốn biết là các em đã đọc những cái tác giả nào, các em đã nghe những cái, đã đọc những bài thơ nào thì các em có thể trao đổi trực tiếp với cả chúng tôi, rất là thú vị. Allez-y. Quatrième année, ils sont où? Quatrième année. Les grands francophones, ils sont où? Voilà, vous êtes rentré dans un cycle parce que vous aimez la langue française, et moi je suis assez admirative de votre volonté d'apprendre une langue, cette langue française, qui est quand même une langue assez difficile. Et voilà, j'aurais aimé savoir pourquoi vous êtes engagé dans des études de langue française. Thật ra thì lý do em chọn việc làm ngôn ngữ Pháp để mà theo học trong suốt 4 năm đại học là vì thật ra em đã có 14 năm học tiếng Anh và em khá là tự tin về cái khả năng nói tiếng Anh của mình. Tuy nhiên là khi mà được hỏi có nên theo đuổi tiếp ngành ngôn ngữ hay không thì em đã trả lời là không. Dù là em đã rất là mong muốn em sẽ theo học những cái ngành liên quan đến tiếng Anh tại vì nó sẽ dễ hơn cho em sau này. Nhưng mà em muốn mình bước ra khỏi vùng an toàn và em muốn mình biết thêm được nhiều điều hơn nữa, nên là em đã lựa chọn một cái ngôn ngữ khác để học và đứng trước rất là nhiều cái ngôn ngữ khác nhau, nhưng mà em đã chọn tiếng Pháp là bởi vì mẹ em đã từng học tiếng Pháp và bà ấy đã truyền lửa cho em rằng là học tiếng Pháp sẽ đem lại những cái lợi ích như thế này, và em cũng biết là tiếng Pháp nó hồi đó thì em thấy tiếng Pháp rất là lãng mạn, rất là đẹp, nên là em đã chọn tiếng Pháp. Khi em vào khoa thì em đã nghĩ như vậy. Đến tận bây giờ thì em vẫn thấy là tiếng Pháp nó vẫn rất là
choisi d'abord la faculté de lettres anglaises parce que je suis spécialisée dans la langue anglaise. Mais j'aimerais surmonter les difficultés et sortir de la zone de sécurité. Donc j'ai choisi la langue française. Et une autre raison, c'est parce que c'est ma mère qui a déjà appris la langue française et c'est elle qui m'a motivé beaucoup dans la langue française. Et la langue française pour moi, c'est une langue très belle, très romantique. C'est pourquoi j'ai choisi de continuer mes chemins d'universitaire ici. Merci beaucoup. Alors, je vais peut-être poser une autre question. Quel est votre mot de la langue française que vous préférez? Parce que quand on apprend... Mình có một cái từ tiếng Pháp. Je toujours parle. Alors, oui, c'est un peu oui, c'est la raison pourquoi j'aime le mot alors. C'est le mot oh là là. Quand je suis sentais oh là là, quand je suis heureux oh là là. De vietnamien, alors que depuis que je suis arrivée, c'est mon premier voyage au Vietnam, vous avez un pays merveilleux, fantastique, d'une beauté incroyable, et vous avez une langue qui chante. Et pour moi, c'est une souffrance de ne pas pouvoir la comprendre et la parler. Et quand je vous vois, vous, faire des études en français, de surmonter de tels obstacles pour apprendre une langue qui est complètement différente de la vôtre, je suis admirative. Donc, allez-y, parce que moi, je vous admire. Donc, quel est votre mot préféré de la langue française? Mình rất tự tin lên khi mà cô thấy các bạn học tiếng Việt là tiếng mẹ đẻ của mình, sau đó là học thêm tiếng Pháp và các bạn thấy tiếng Pháp là khó nhưng mà các bạn đã và đang cố gắng mình cải thiện thì cô rất là ngưỡng mộ các bạn rồi, đó là một cái thành tựu rất lớn cho mình nên là mình cứ mạnh dạn mình chia sẻ ha. Ban đầu thì em nói sự đã lo với bạn đó nhưng mà tự Aimer. Bravo. C'est le mot merveilleux. Alors, oh là là. Alors, le mien, mon préféré, c'est libellule. Voilà, libellule. Je ne sais pas comment on dit en vietnamien libellule. Parce qu'en le prononçant, on voit vraiment la trajectoire de ce petit insecte, libellule. Libellule Hình như là có một bước. Dạ, với lại còn người khác là một bài hát ru. Libellule là một cái từ khi mà mình nói ra một cái là có một cái hình ảnh và mình cảm thấy là hiện ra trước mắt mình cả một cái cách những cái chuyển động ngay trước mắt mình là một cái từ mang đậm hình ảnh. Bon, je vous remercie beaucoup de vous être prêté au jeu. Et encore une fois, bienvenue dans la faculté des humanités, lettres et sociétés, quand vous viendrez nous rejoindre. Bonjour. J'ai une question. Pourquoi l'Université de Lyon doit Athènes choisir l'Université de sciences sociales et humaines pour signer un accord de coopération et quels sont les attentes de Lyon concernant le nombre d'étudiants vietnamiens en tant entre les deux cultures? C'est-à-dire déjà que nous sommes une université de sciences sociales. Donc il y a un lien naturel entre nos deux universités. Điều quan trọng thứ nhất là trường của chúng tôi cũng là trường nghiên cứu về khoa học xã hội và nhân văn và cái này là tạo một cái mối liên kết hoàn toàn tự nhiên giữa hai trường. Deuxièmement, ce que nous attendons des étudiants internationaux en général, mais
des étudiants venus d'Asie en particulier, c'est aussi de contribuer, point de vue, à de l'internationalisation chez nous. Je pense que c'est une richesse d'avoir des étudiants qui viennent de nombreux pays, et plus le pays est culturellement différent, plus cette richesse est grande, et plus c'est intéressant d'avoir la présence d'un grand nombre d'étudiants venus de ces pays. Và cái thứ hai ấy là cái mong muốn của trường chúng tôi đối với sinh viên quốc tế nói chung và cũng như là sinh viên đến từ Việt Nam nói riêng ấy, đấy là những sự góp mặt của các sinh viên này vào trong các cái khóa học ở trường chúng tôi thì tạo cho tham gia vào cái sự lớn mạnh về mặt quốc tế hóa của trường chúng tôi, và đấy là một trong những cái người ta gọi là nhân tố giàu mạnh về mặt đa dạng văn hóa, và càng có nhiều sinh viên quốc tế thì cái sự đa dạng và những cái sự phong phú này thì càng lớn. Et le dernier élément de réponse, c'est de vous dire aussi que pendant la réunion que nous avons eue hier avec Madame la doyenne de la faculté de géographie, il était évident que les enseignants de votre université travaillent sur les mêmes choses que les étudiants que les enseignants de notre université, et donc c'est vraiment un bénéfice pour les deux universités de collaborer ensemble. C'est-à-dire que les étudiants vietnamiens, les étudiants français qui feront la mobilité, les enseignants qui feront la mobilité et les chercheurs qui travailleront ensemble bénéficieront tous d'une valeur ajoutée particulière. Hôm qua thì chúng tôi có gặp cô trưởng cái khoa địa lý và có cô trưởng khoa, thì các cái giảng viên phía trường chúng tôi ấy, cũng như giảng viên của các khoa ở trong trường các em ấy, thì có hầu như là rất là nhiều ngành giảng dạy hoặc nghiên cứu là giống nhau, cho nên là cái việc trao đổi giảng viên này rồi trao đổi sinh viên là có lợi cho cả hai bên, mỗi bên đều có những cái lợi ích riêng. Chẳng hạn cô nói thêm một chút nhé, chẳng hạn như những giảng viên ở bên Pháp mà nghiên cứu về mặt địa lý mà liên quan đến Đông Nam Á chẳng hạn, Việt Nam, thì khi mà hai trường hợp tác thì sẽ có cơ hội cho những cái giảng viên này đến đây và nghiên cứu rồi trực tiếp về mặt địa bàn ấy, về Đông Nam Á ở đây thì rất là thú vị. Em có còn câu hỏi gì khác không? Les licences de la question économique. Pourriez-vous présenter un peu? Donc à Lyon 3, comme je le disais tout à l'heure, nous avons 5 grandes facultés. Et la faculté de la Business School, c'est la plus grande Business School de France, le plus grand IAE de France. Như là thầy giới thiệu vừa rồi ấy, là trường Lyon 3 là có 5 khoa lớn khác nhau, trong đấy thì có một cái khoa hay là một cái trường nhỏ nằm trong cái trường này liên quan đến quản lý, kinh tế quản lý, management, thì là một trường lớn nhất ở Pháp về kinh tế quản lý. Et donc, en fait, dans cette faculté, il y a plusieurs spécialisations qu'on peut choisir. Et ce qui est très intéressant, c'est que depuis l'an dernier, je crois, il y a maintenant, en plus des formations qui se déroulent en français, des cursus particuliers qui se font exclusivement en anglais. Donc, qui sont faits, bien sûr, pour les étudiants internationaux, mais aussi pour les étudiants français qui ont besoin, comme tout le monde, notamment dans le monde des affaires et de l'économie, de pouvoir maîtriser l'anglais. Trong cái trường về kinh tế quản lý này ấy, thì có rất nhiều chuyên ngành khác nhau. Ngoài những cái chuyên ngành mà giảng dạy trực tiếp bằng tiếng Pháp thì trong những năm gần đây là trường có những cái khóa đào tạo về bằng tiếng Anh, và những sinh viên trong các cái khóa đào tạo bằng tiếng Anh này thì có cả những sinh viên quốc tế và có cả những sinh viên Pháp nữa. Thấy như nào về cái việc là chênh lệch giá đồng tiền giữa hai nước với nhau, thì cái việc đó rất là quan trọng đối với du học sinh Việt Nam khi sang Pháp du học. Em muốn nói.
Que pensez-vous du taux de change entre l'euro et le Vietnam đồng? Parce que c'est important pour les étudiants vietnamiens qui partent en France pour faire des études. Deux choses. Moi, je suis professeur de linguistique anglaise. Có hai điều. Thứ nhất là tôi là giáo sư dạy về văn học và ngôn ngữ học Anh. Donc je connais pas grand-chose à l'économie. Tôi không biết nhiều về kinh tế. Ce qui est sûr, c'est quand je viens au Vietnam, le taux de change est intéressant. Và khi tôi đến Việt Nam thì cái tỷ giá trao đổi này thì tôi rất thích, rất phù hợp với tôi. Mais je vous promets que quand vous viendrez à Lyon, on s'arrangera pour qu'il soit plus intéressant pour vous. Nhưng tôi hứa với các em là nếu khi các em đến với Lyon thì chúng ta sẽ làm nào để tìm được một thỏa thuận cho nó phù hợp với các em. Alors, et plus sérieusement, Madame la doyenne me rappelle alors, plus sérieusement, il y a un système de bourse sur lequel on est en train d'essayer de travailler pour justement permettre aux étudiants de venir en France avec suffisamment d'argent pour ne pas être trop embêtés par ce taux de change. Và nghiêm túc hơn một chút nhé, là chúng tôi đang trao đổi giữa hai trường để tìm ra những cái giải pháp để có thể trao một số suất học bổng cho các em khi mà các em đến Pháp. Như thế thì có thể đảm bảo cho cuộc sống của các em trong suốt cái kỳ học tập ở Pháp và không phải quá lo lắng về cái tỷ giá. Participer au programme d'échange entre les deux universités. Entendu jusqu'à présent et qui donc est responsable des projets et travaille à la direction de la Nation internationale précisément sur ce métier. Bonjour à tous, bravo, vraiment bravo parce que vous êtes courageux effectivement, comme l'a dit Madame la vice-doyenne de la faculté des humanités, lettres et sociétés. Alors, les conditions, comme vous l'indiquez, Monsieur le Vice-président, nous avons signé un accord hier et nous sommes en train de signer, de préparer la convention d'échange qui nous permettra effectivement d'effectuer une mobilité en France et d'envoyer également des étudiants au Vietnam. Les conditions, c'est un niveau de langue suffisant. Tôi trước hết là muốn nói với các em là các em rất là dũng cảm trong cái việc lựa chọn biện pháp như là cô Phó Khoa đã từng nói. Và liên quan đến cái câu hỏi của em thì như là những cái trình bày trước đây ấy, thì là giữa hai trường đã ký một cái hiệp định khung về hợp tác. Thế và để các hợp tác cụ thể hơn thì chúng tôi đang chuẩn bị một cái hiệp định khác liên quan trực tiếp đến trao đổi giáo viên, sinh viên. Thì những cái điều kiện liên quan đến trao đổi sinh viên, cái điều kiện đầu tiên là liên quan đến trình độ tiếng Pháp. Alors, les conditions pour la langue, c'est le niveau B2. Các em phải có bằng B2 pour les licences. Đối với các sinh viên mà đi trao đổi trong cái bậc học cử nhân. Et C1 pour les masters. Đối với bậc học thạc sĩ thì các em phải có bằng C1. Alors comment ça se passe? Votre université d'origine va vous sélectionner. Và trường của các em ấy sẽ là đơn vị sẽ chọn lựa các sinh viên selon les conditions donc, de l'université Jean-Baptiste Lenoir 3. Donc C1 pour le master, B2 pour la licence. Dựa trên những cái điều kiện tôi nhắc lại, đấy là bằng B2 đối với trình độ cử nhân, bằng C1 đối với trình độ thạc sĩ. Thì dựa trên những cái điều kiện này thì trường của các em chính là đơn vị sẽ phụ trách cái việc tuyển chọn các sinh viên đi trao đổi. Et on va vous proposer le DEUF qui est le diplôme d'études universitaires françaises. Và khi mà được chọn lựa để đi đến Lyon học ấy thì chúng tôi sẽ
đề xuất cho các em học vào cái chương trình là GPT được không? Le diplôme d'études bằng nghiên cứu universitaires françaises. bằng nghiên cứu đại học Pháp. Đấy là tên của cái chương trình đào tạo này. Alors, qu'est-ce que représente ce diplôme d'études universitaires françaises? Vous allez devoir, avec votre responsable pédagogique de votre université d'origine, choisir des cours en lien avec le diplôme, votre diplôme que vous suivez. Donc, licence première année, licence deuxième année, licence troisième année, ou master première année, master 2. Donc, vous allez aller sur le catalogue de l'université Jean Moulin Lyon 3 et vous allez devoir choisir des cours en lien avec votre formation. Cụ thể là với các giáo viên của trường phụ trách của trường các em ấy, thì các em sẽ vào cái chương trình đào tạo của Lyon 3 và chọn những cái môn học mà nó phù hợp với, nó tương đương với những cái môn học mà các em đang học ở trường các em. Et on va proposer pour tous les étudiants internationaux un cours de français langue étrangère. 2 heures par semaine sur 10 semaines. Và ngoài những cái môn học mà nó tương đương với những cái môn mà các em phải cần để có thể có bằng ở trường các em ấy, thì chúng tôi còn đưa ra một số các cái giờ dạy tiếng Pháp thêm cho các em. Et 2 heures de culture française sur 10 semaines. 2 giờ mỗi tuần về tiếng Pháp, 2 giờ mỗi tuần về văn hóa Pháp, và kéo dài khoảng 10 tuần. En plus des cours que vous allez devoir choisir, comme je vous l'ai indiqué, en fonction de votre formation. Donc si vous pouvez choisir jusqu'à 6-8 cours par semestre. Các em có thể chọn khoảng 6-7 môn học với mỗi kỳ học. Các cái môn học mà các em sẽ chọn nên là những cái môn bắt buộc để có thể và phải được thừa nhận bởi trường các em, để sau này các em học ở trường Lyon 3 về rồi thì trường các em sẽ thừa nhận các môn đấy để cấp bằng cho các em. Ngoài những cái môn bắt buộc đấy thì có 2 môn như là cô đã nói đấy là tiếng Pháp và văn hóa Pháp. Et à votre retour, donc vous allez passer les examens comme tous les étudiants Erasmus internationaux. Et à votre retour, il y aura la transcription des notes sur le modèle vietnamien. Và với mỗi môn học đấy thì các em vẫn về cuối kỳ các em vẫn phải tham gia vào các cái kỳ thi như bình thường, và sau khi thi xong thì điểm của các em ấy ở Lyon 3 sẽ được chuyển về trường của các em và sẽ được đưa vào bảng điểm của trường để có thể cấp bằng cho các em. Et ce qui est important de savoir, c'est que vous ne payez aucun frais d'inscription à Lyon 3. Vous n'aurez pas à payer des frais d'inscription, vous payerez des frais d'inscription de votre université d'origine. Cái điều rất quan trọng đối với các em đấy là khi mà các em đến Pháp học như thế thì các em không phải trả tiền học phí ở trường của chúng tôi, mà bởi vì là các em đã trả tiền học phí ở trường của các em rồi. Et pour vous accueillir, nous organisons plusieurs événements. Nous vous accompagnons également dans la recherche d'un logement. Và để tiếp đón các em trong những cái điều kiện tốt nhất thì chúng tôi có tổ chức các cái rất nhiều sự kiện để có thể đón tiếp các em, mà có thể đưa thông tin đầy đủ đến cho các em, rồi có thể hỗ trợ các em trong việc tìm nhà ở nữa. Et à votre arrivée, vous allez devoir passer un test de français qui vous permettra d'être dans le groupe le plus adapté à votre niveau de langue. Và ngay khi các em đến thì các em sẽ phải tham gia một cái test về tiếng Pháp để có thể xếp các em vào các cái lớp mà phù hợp nhất với cái trình độ của các em. Et à votre arrivée, nous organisons avec Monsieur le Vice-président une journée accueil des étudiants internationaux en présence des différents consuls des différents pays. Và khi các em đến thì chúng tôi thông thường ấy là thường tổ chức một cái ngày đón tiếp các sinh viên quốc tế. Và trong cái ngày đón tiếp đấy thì chúng tôi có mời cả những lãnh sự quán của các nước
liên quan mà ở các nước mà có sinh viên đến tham gia học ở Lyon. Voilà, si vous avez des questions. Oui. Le doctorat, il y a des conditions, il faut avoir 14 au minimum pour si vous avez fait un stage, mais il y a des conditions, donc là on n'a pas de... Oui, mais pas oui, voilà, c'est un office. C'est un office et on peut faire aujourd'hui, je parle sous le contrôle de monsieur le vice-président, des doctorats en langue anglaise. Est-ce qu'il y a des opportunités, la chance, avant de trouver un travail en suivant cette question? Alors, vous avez... Mỗi tuần học thì các em có khoảng 20 tiếng học. Ah, pardon, je pose la question, excusez-moi. Est-ce qu'on vous aide à trouver un travail? Après la formation. Non. Durant le séjour. Durant le séjour? Trong quá trình học ở Pháp thì muốn đi làm thêm đúng không? Donc en fait, dans le service des directions de relations internationales, il y a des un accompagnement des étudiants, mais donc vous pouvez trouver des petits boulots, un petit job étudiant, donc un petit accompagnement, mais il n'y a pas vraiment un service qui s'occupe de répertorier, de référencer les choses possibles. Donc vous êtes accompagné, mais c'est un peu... Alors, effectivement, au sein de Lyon 3, en tout cas au sein de la direction des relations internationales, comme vient de le dire monsieur le vice-président, nous avons des jobs étudiants de quelques heures. Mais au sein de l'université, vous avez un service qui est la cellule d'orientation et qui propose des stages. Comment il s'appelle? Bon, en tout cas, voilà, des petits jobs, on peut vous en proposer. En fait, il y a des conditions. Si par exemple, dans votre formation, que vous avez l'opportunité d'effectuer un stage et que ça se passe bien dans ce stage et que l'employeur souhaite vous embaucher, eh bien, il y a des conditions avec une carte de séjour, avec... oui, il y a des possibilités, mais là, on ne va pas rentrer dans ce détail parce que en fonction des pays, il y a des lois. Bởi vì là muốn ở lại Pháp ấy, đi làm ấy thì lại phải có giấy tờ nữa. Thì cái phần giấy tờ ấy là liên quan đến chính quyền của Pháp, chẳng hạn một cái thẻ cư trú các thứ thì cái đấy là phải xem với cả chính quyền địa phương em ạ. Thế còn trường đại học thì nhiệm vụ là đào tạo các em. Thế còn cái khi mà đến Pháp thì tất cả các cái giấy tờ của em phải xem với cả chính quyền địa phương nữa. Nếu mà các em có giấy tờ mà họ cho giấy tờ ở lại để làm việc thì cái việc các em đi tìm việc rồi đi làm là chuyện bình thường. Et chaque cas est un peu particulier, mais vous pouvez par exemple faire comme Madame Dagne et rester en France. Elle a fait son doctorat en France et elle est restée. Donc c'est facile, il faut vous tomber amoureux et vous vous mariez. Bác này đưa ra ví dụ của cô, chẳng hạn sau khi cô học tiến sĩ xong ở Pháp thì cô ở lại Pháp làm. Đấy, thì bác ấy có nói đùa một câu là chẳng hạn như các em có người yêu rồi em lấy chồng, lấy vợ ở Pháp thì các em có thể ở lại. Khi mà em ghi danh ở chương trình thạc sĩ ở trường đại học ở Pháp, đặc biệt là trường Lyon Khoa, thì ngoài phí ghi danh ra thì còn bất kỳ một chi phí nào khác liên quan đến các chi phí trong việc làm giấy tờ nhập học, liên quan đến trường học hoặc còn đời sống thì em không biết tới, thì còn có bất kỳ chi phí nào khác không? Dạ, và ý tiếp theo của câu hỏi của em là nếu có những chi phí đó thì
dụng cái nguồn tiền trợ giảng đó để chi trả cho cuộc sống mà không cần phải đi làm ở bên ngoài sau những việc học. Chez nous, à part les frais de scolarité, est-ce qu'il y a d'autres frais qu'il faut payer pour les études? Ça c'est la première question. Deuxième question, si oui, est-ce qu'il y a d'autres formes de participation, c'est-à-dire les étudiants qui participent au master, qui peuvent prendre des postes à mi-temps ou plein temps d'assistant d'enseignement, ça leur permet d'avoir une expérience d'enseignement et puis avoir des paiements qui peuvent compléter tous les frais payés. Ok, donc il n'y a pas autre chose que les frais d'inscription au master. Không có chi phí gì khác ngoài phí phải trả cho khóa học. Et en fait, ça rejoint un peu la question de votre camarade. Même pour les étudiants inscrits en master, il n'y a pas de possibilité de faire de l'enseignement ou d'être assistant à l'université. Il faut être inscrit en doctorat pour ça. Các cái công việc như là trợ giảng ấy, thì đối với cái mức học thạc sĩ là không có. Đối với mức học tiến sĩ thì có. En revanche, l'université propose, c'est ce à quoi Mme Sali faisait allusion, l'université propose ce qu'on appelle des vacations, c'est-à-dire un petit travail de temps en temps, par exemple à l'accueil pour le service de la direction des relations internationales, ou bien faire une permanence à la bibliothèque. Donc ça permet quelques heures d'avoir un petit travail pour gagner un petit peu d'argent. Mais ça ne suffit pas pour vivre. C'est pour ça qu'avec notre directeur, on réfléchit avec Madame la Présidente de l'Université pour mettre en place un système de bourse, parce que c'est pas vraiment dans la tradition française d'avoir des étudiants complètement autonomes financièrement. Cái việc trợ giảng không thể nhá, ở bậc thạc sĩ, thế nhưng mà ở trong trường ấy thì có thể có một số cái công việc, một số giờ làm việc nhỏ nhỏ ấy, chẳng hạn như là ngồi đón tiếp sinh viên quốc tế ở cái bộ phận quan hệ quốc tế chẳng hạn, hoặc là tham gia quản lý thư viện. Đấy là những cái công việc nhỏ nhỏ trong trường mà trường thường hay đưa ra cho sinh viên làm, thì có thể là có một chút thu nhập, thế nhưng mà cái thu nhập đấy thì không nhiều, cho nên là để mà thu nhập đấy để mà chi trả cho toàn bộ cái cuộc sống của các em ở bên Pháp là không đủ. Thế chính vì thế mà chúng tôi đang bàn với cả trưởng khoa của khoa của các em để hướng tới là có thể có những cái suất học bổng để có thể tạo điều kiện tốt nhất cho các em theo học ở bên trường chúng tôi. Et je comprends juste, si vous venez en master, vous pouvez rester, et je rebondis sur la question de votre camarade, vous pouvez rester, vous savez, les deux jeunes filles qu'on a vues en vidéo sur le dictionnaire, qui venaient du Cameroun et du Japon, là les deux, on a pu les garder pendant 6 mois, ou un peu plus, en tant que stagiaires. Et c'est vrai que c'est 2 personnes sur le nombre entier d'étudiants qu'on a géré. Và tôi bổ sung một chút, đấy là ngoài cái việc tôi vừa giải thích các em thì cũng có cái khả năng là các em xin được thực tập nữa. Chẳng hạn như 2 em sinh viên mà các em vừa xem cái video đấy, là 2 sinh viên thực tập, chẳng hạn có 6 tháng thực tập. 2 sinh viên đấy là cô nhận vào thực tập ở chỗ cô, 2 người làm việc trực tiếp với cô đấy. Thì cái khả năng tìm thực tập cũng là một trong những khả năng tốt. Comme Madame a dit que quand on étudie à Lyon 3, on doit choisir certaines disciplines à étudier ces disciplines qui doivent bien adapter à la problème au Vietnam. Et alors, quand on retourne au Vietnam, on doit réserver le certificat au Vietnam vient de notre faculté. Et alors, la question c'est, après avoir étudié à Lyon 3, est-ce que peut-on recevoir les certificats français à Lyon 3?
ou bien seulement après on retourne au Vietnam, on recevoir un certificat au Vietnam seulement. Revenir sur le fait qu'il y a deux types de mobilité étudiante. Đây là một câu hỏi rất quan trọng đối với các em và có hai dạng trao đổi sinh viên. Il y a la mobilité étudiante simple, c'est-à-dire si vous demain vous dites on a signé un accord et le semestre prochain je vais à Lyon 3 et je suis les cours de littérature française, de langue française, de grammaire, vous allez obtenir des notes, vous revenez au Vietnam, ça vous valide votre année ou votre semestre, mais ça ne vous donne pas le diplôme. Ça c'est la première option. Cái trường hợp trao đổi thứ nhất là trường hợp trao đổi đơn giản, tức là dựa trên thỏa thuận giữa hai trường ấy, thì chẳng hạn cái kỳ sau em mong muốn sang Pháp học một số môn như văn học Pháp rồi lịch sử hay gì đấy, thì khi mà hai trường đã chấp nhận như thế thì em sang em học một số cái môn đấy, em có điểm một số môn đấy, sau đấy em quay về trường, em mang cái điểm đấy để có thể gọi là bổ sung vào cái bảng điểm của em ở cái trường hiện tại ấy. Donc ça c'est le cas le plus fréquent. D'accord, la plupart des étudiants c'est ça. Après il y a une deuxième possibilité, c'est quelque chose dont on a parlé hier avec la faculté de géographie et dont on va peut-être parler cet après-midi avec la faculté de français, la faculté des lettres. C'est la création double diplôme. Cái trường hợp thứ nhất là chỉ có một bằng là bằng của trường các em sang Pháp học mang điểm của một số môn đấy về để cho vào bảng điểm của trường các em và bằng là bằng của trường các em ở đây. Cái trường hợp thứ hai mà chúng tôi đã trao đổi với khoa địa lý hôm qua và hôm nay sẽ trao đổi với các thầy cô ở khoa các em, đấy là bằng đôi. Et donc un double diplôme, ça veut dire que deux facultés se mettent d'accord, par exemple au niveau du master, en disant ce que vous faites à Ho Chi Minh, ça correspond à peu près à ce que nous on fait à Lyon. Et du coup, vos étudiants, par exemple en Master 2, vont venir une année à Lyon. Vous faites votre première année à Ho Chi Minh, vous venez une année à Lyon. Et quand vous revenez au Vietnam, vous avez le diplôme de votre université et le diplôme de l'université de Lyon. Et ça veut dire qu'il y a aussi des étudiants français qui viennent suivre leur deuxième année au Vietnam et qui auront le diplôme de l'université de Lyon et le diplôme de votre université. Et ça, c'est des choses assez longues à mettre en place, mais une fois que c'est en place, ça marche très bien. Parce que on sait que la formation que vous recevez en français correspond à celle qu'on donne nous, et du coup, il n'y a pas de problème pour que nous vous donnions un diplôme, que votre université donne un diplôme à nos étudiants. Cái trường hợp bằng đôi nhé, cô tóm tắt lại một chút để các em hiểu được, tức là phải cần giữa hai bên chẳng hạn có hai cái bằng tương đương và bên phía trường em với cả trường Lyon 3 ngồi lại với nhau và thỏa thuận, tức là chẳng hạn năm thứ nhất của thạc sĩ là học ở trường các em, xong đến năm thứ hai là sang Pháp học và hai bên thừa nhận là hai cái khóa học nó tương đương với nhau. Như thế thì năm 1 học ở đây, năm thứ hai các em sang Lyon 3 học và khi các em về thì các em sẽ có bằng của cả hai bên. Và điều này có nghĩa là các sinh viên ở Pháp chẳng hạn, năm 1 họ học ở Pháp, năm thứ hai họ sang Thành phố Hồ Chí Minh học thì cũng vậy, sau khi kết thúc học 2 năm thì sẽ có bằng của cả hai bên. Và cái này thì để mà triển khai ấy, thì nó sẽ phức tạp hơn, tức là hai bên phải thỏa thuận, phải thừa nhận bằng và nội dung giảng dạy giữa hai bên. C'était effectivement une très bonne question, merci. Cảm ơn các bạn sinh viên với những cái câu hỏi dành cho các thầy cô đến từ trường đại học Lyon 3 Jean Moulin, mà vì thời gian của mình cũng không còn nhiều nữa nên mình sẽ kết thúc cái kỳ hỏi đáp ở đây nha. Merci à tous les membres de la délégation, à cause du temps, faute du temps, il faut terminer la session à questions-réponses.
Et avant de terminer, si vous voulez venir sur scène, nous aurons quelques petits cadeaux pour vous. Giỏi nha. Ça a été comme une séance de questions du gouvernement chaque mois, force quoi. Voilà. Faut discuter. Une fois. C'était un cadeau additionnel, très simplement. Alors on va prendre les photos. 3, 1, 2, 3. Très bien. 1, 3. Voilà, une autre, voilà. Oh là là, s'il vous plaît. Envoyez vite.